Cô gái Thái đến Việt Nam tìm hiểu lý do người Thái bỏ Bangkok sang Việt Nam và cái kết khiến cô câm lặng. Chào cả nhà! Hôm nay mình siêu háo hức được kể lại một câu chuyện du lịch đầy drama và bất ngờ từ một cô gái Thái Lan xinh đẹp tên Bim. Người đã làm một vlog dài hơn 20 phút trên YouTube để khám phá lý do tại sao người Thái đang đổ xô sang Việt Nam, bỏ lại Bangkok sôi động, náo nhiệt sau lưng. Với ngân sách chỉ 10.000 baht, khoảng 6 triệu đồng Việt Nam, Bim và nhóm bạn đã đáp xuống Đà Nẵng, quyết tâm sống xa xỉ như bà Hoàng mà không làm ví tiền khóc thét. Điều gì ở Việt Nam khiến cô nàng phải há hốc mồm, thậm chí câm lặng vì kinh ngạc? Vì sao người Thái lại chọn Đà Nẵng thay vì Phuket hay Pattaya? Bí mật nằm ở đâu? Hãy cùng mình lật mở từng chi tiết trong chuyến đi này, đảm bảo các bạn sẽ muốn xách ba lô lên và bay đến Đà Nẵng ngay lập tức. Bim mở đầu video với một câu hỏi làm ai cũng phải đứng hình, với 6 triệu đồng, bạn làm được gì ở Việt Nam? Nghe thì tưởng như chỉ đủ mua vài cốc trà sữa ở Bangkok, nhưng cô nàng tuyên bố sẽ dùng số tiền này để sống như nữ hoàng trong 4 ngày 3 đêm tại Đà Nẵng. Từ ăn uống, nghỉ ngơi, đến khám phá mọi ngóc ngách của thành phố biển xinh đẹp này. Bim nghe đồn rằng Đà Nẵng là điểm đến vàng của người Thái, nơi mà bạn có thể ăn sang, ở xịn, chơi chất với giá rẻ hơn cả đi ăn lẩu ở một quán bình dân tại Bangkok. Thật hay đùa? Cô nàng quyết định tự mình kiểm chứng, mang theo 10.000 baht đổi ra khoảng 6 triệu đồng Việt Nam và cùng 3 người bạn thân bắt đầu hành trình. Mục tiêu của nhóm là sống phong cách thượng lưu nhưng phải thật tiết kiệm, từ chỗ ở, phương tiện di chuyển, đến ăn uống và các hoạt động vui chơi. Bim bảo, cô muốn tìm hiểu tại sao người Thái ngày càng mê Việt Nam và liệu Đà Nẵng có thực sự đáng để bỏ qua những điểm đến quen thuộc như Phuket hay Pattaya không? Cùng theo chân cô nàng để xem chuyến đi này có gì hot nhé! Chỗ ở sang chảnh, Louis Apartment, cung điện giữa lòng Đà Nẵng. Ngay từ ngày đầu tiên, Bim và nhóm bạn đã chọn một chỗ ở khiến ai cũng phải trầm trồ, Louis Apartment, một căn hộ siêu rộng nằm cách bãi biển Mỹ Khê của Đà Nẵng chỉ 500-600 m. Cô nàng mô tả căn hộ này như một cung điện mini giữa lòng thành phố, với thiết kế hiện đại, sang trọng, không thua gì những khách sạn 5 sao ở Bangkok. Căn hộ có gì đặc biệt? Bim kể chi tiết, nó có 2 phòng ngủ lớn, mỗi phòng đều có giường king size rộng rãi, đủ cho cả nhóm nằm lăn qua lăn lại như đang ở phim Hollywood. 2 phòng tắm sạch sẽ, sáng bóng, với bồn rửa và vòi sen kiểu hiện đại, nhìn là muốn nhảy vào tắm ngay. Một phòng khách rộng thênh thang, đủ chỗ để cả nhóm tụ tập ăn uống, chơi bài, hay thậm chí nhảy nhót như đang ở quán bar. Và một khu bếp nhỏ gọn nhưng đầy đủ tiện nghi, từ tủ lạnh, lò vi sóng, đến bếp nấu, sẵn sàng cho những bữa ăn tự nấu nếu nhóm muốn tiết kiệm hơn. Giá thuê thì sao? Chỉ 675 baht một người một đêm, khoảng 500.000 Việt Nam đồng, tính ra mỗi người bỏ ra chưa tới 500k để ngủ trong một không gian sang trọng như thế này. Bim bảo, ở Bangkok, với giá này, có khi chỉ thuê được một phòng trọ nhỏ xíu, chật chội, còn ở Đà Nẵng, cả nhóm được ở như hoàng thượng trong cung điện. Với view nhìn ra biển xanh rì, cát trắng mịn, không khí trong lành như đang đi nghỉ dưỡng ở Maldives. Cô nàng còn so sánh Đà Nẵng với Pattaya của Thái Lan, nhưng nhấn mạnh rằng đường phố Đà Nẵng sạch sẽ hơn, dây điện được sắp xếp gọn gàng, không lằng nhằng như tổ nhện ở quê nhà. Bim kể, từ cửa sổ căn hộ, cả nhóm có thể nghe tiếng sóng biển vỗ, cảm giác như đang ở một resort cao cấp, nhưng giá lại rẻ như đi ăn bún bò ở một quán bình dân. Cô nàng ví, ở đây giống như Pattaya nhưng pha thêm chút vibe Hàn Quốc, vừa hiện đại, vừa thơ mộng, đúng kiểu đi du lịch mà thấy đời đẹp như mơ. Giao thông Đà Nẵng, hỗn loạn nhưng đầy sức sống. Để di chuyển trong thành phố, Bim và nhóm bạn thuê một chiếc xe hơi có tài xế riêng, kiểu như Grab phiên bản xịn sò với một ông anh tài xế siêu vui tính, luôn miệng kể chuyện về Đà Nẵng. Ngay từ lúc lên xe, cả nhóm đã được một phen hú hồn vì giao thông ở đây. Xe cộ chạy bên tay trái, ngược hoàn toàn với Thái Lan, khiến Bim ban đầu cứ ngỡ mình lạc vào một bộ phim hành động Hollywood. Với xe máy, ô tô lướt qua nhau vèo vèo, bấm còi inh ỏi như một bản giao hưởng đường phố đầy kịch tính. Cô nàng kể, lần đầu ngồi xe, cả nhóm cứ nắm chặt tay nhau, mắt mở to, tưởng như đang chơi trò cảm giác mạnh ở công viên giải trí. Nhưng Bim nhanh chóng nhận ra, đó là đặc sản của giao thông Việt Nam. Cô bảo, ở đây, bấm còi là chuyện thường như ăn cơm, không ai cáu gắt hay khó chịu cả, cứ như một cách giao tiếp trên đường. Sau vài phút hoảng loạn nhẹ, cả nhóm bắt đầu thấy vui, cảm nhận được sức sống sôi động của Đà Nẵng, với những con đường sạch sẽ, nhà cửa gọn gàng, dây điện được xếp ngay ngắn, không lộn xộn như ở Bangkok. Bim còn ví, đi đường ở Đà Nẵng giống như xem một màn trình diễn xiếc, hỗn loạn nhưng có tổ chức, nhìn mãi không chán. Cô nàng kể thêm, đường phố Đà Nẵng mang một vibe rất đặc biệt, vừa giống Pattaya với không khí biển cả, vừa có nét hiện đại như các thành phố ở Hàn Quốc. Với những tòa nhà xinh xắn, cây cối xanh mát,
và không khí trong lành khiến cả nhóm chỉ muốn mở cửa xe để hít thở thật sâu. Bữa sáng bánh mì, ngon quên lối về với giá siêu rẻ. Điểm dừng chân đầu tiên của nhóm là một quán bánh mì vỉa hè, nơi Bim gọi món bánh mì nhân thịt, bacon, rau củ với giá chỉ 67.000 đồng, khoảng 100 baht, tức 75.000 Việt Nam đồng. Cô nàng mô tả ổ bánh mì giòn rụm bên ngoài, mềm thơm bên trong, với nhân đầy ụ gồm thịt lợn hoặc gà. Bim không chắc lắm vì vị hơi lạ so với Thái Lan, bacon giòn tan, dưa leo, cà rốt và sốt béo ngậy. Bim bảo, mùi vị bánh mì khác hẳn với bánh mì kiểu Thái, nhưng ngon đến mức cả nhóm ăn xong vẫn muốn gọi thêm ổ nữa, cứ như bị nghiện ngay từ miếng cắn đầu tiên. Cô nàng ví, ăn bánh mì ở Đà Nẵng giống như ăn một chiếc burger siêu ngon nhưng giá rẻ hơn cả ly trà sữa ở Bangkok. Cả nhóm còn gọi thêm nước dừa tươi với giá 50 đến 60 baht, khoảng 40.000 k, ngọt thanh, mát lạnh, không khác gì nước dừa ở các quán ven biển Thái Lan. Bim nhận xét, đồ ăn sáng ở đây rẻ đến mức cô nghĩ chắc mình đang mơ, vì ở Bangkok, 100 baht chỉ mua được một cốc cà phê take away thôi. Chèo thuyền thúng ở làng dừa Cẩm Thanh, trải nghiệm không nơi nào có. Phần hấp dẫn nhất của video là khi Bim và nhóm bạn đến làng dừa Cẩm Thanh, một điểm du lịch nổi tiếng gần Hội An, để trải nghiệm chèo thuyền thúng. Giá vé chỉ 100.000 đồng một người, khoảng 150 baht, tức 110.000 Việt Nam đồng, rẻ hơn cả đi xem phim 3D ở rạp. Cả nhóm được người dân địa phương chèo thuyền, đưa đi dạo qua những con lạch xanh mướt, xung quanh là rừng dừa bạt ngàn, đẹp như một bức tranh thủy mặc. Bim kể, lúc mới lên thuyền, cả nhóm hơi run vì sợ lật, giống như lần đầu đi xe đạp mà không dám đạp mạnh. Nhưng người chèo thuyền siêu thân thiện, vừa chèo vừa kể chuyện về rừng dừa, thậm chí còn dừng lại để bắt cua gầm tím cho nhóm xem. Bim mô tả, con cua nhỏ xíu, màu tím dễ thương, được bắt lên rồi thả xuống nước ngay, nhìn mà muốn mang về nuôi. Cô nàng còn kể, có người dân biết nói tiếng Thái, còn không thì dùng Google Translate, giao tiếp vui vẻ như đang chơi trò đoán chữ. Cảnh rừng dừa được Bim khen đẹp như phim Hàn Quốc, với những tán dừa xanh mát, nước lấp lánh dưới nắng và không khí trong lành khiến cả nhóm chỉ muốn ngồi trên thuyền mãi. Nhiệt độ hôm đó khoảng 31 độ C, giống thời tiết Bangkok nhưng mát mẻ hơn nhờ bóng dừa. Cả nhóm còn được thả hoa đăng trên thuyền, lung linh như đang quay MV ca nhạc. Bim bảo, chèo thuyền thúng ở đây giống như lạc vào một thế giới khác, vừa chill vừa thú vị, không nơi nào ở Thái Lan có trải nghiệm này. Hải sản Đà Nẵng, tươi như vừa vớt, to như trong phim. Buổi tối, nhóm Bim kéo nhau đến một nhà hàng hải sản ven biển, nơi cô nàng gọi là thiên đường của người yêu hải sản. Nhà hàng này không có menu cố định, mà khách tự đi chọn hải sản tươi sống trong các bể, tôm, cua, hàu, giò và cả bú Alaska to như cái đĩa ăn cơm. Bim kể, cả nhóm được dẫn đi xem từng loại hải sản, từ những con tôm to bự, hàu mọng nước, đến sò điệp béo ngậy, rồi chọn cách chế biến, nướng, hấp, xào tỏi, hay thậm chí ăn sống kiểu sashimi. Cả nhóm gọi một bữa tiệc hải sản hoành tráng, bao gồm bú Alaska siêu to, hàu ngọc trai lạ lẫm và sò điệp nướng mỡ hành thơm lừng. Tổng hóa đơn cho bữa ăn này là 1,6 triệu đồng, khoảng 590 baht một người, tức 450.000 Việt Nam đồng. Bim bảo, ở Bangkok, với số tiền này, có khi chỉ ăn được một đĩa tôm nhỏ, còn ở Đà Nẵng, cả nhóm được ăn no căng bụng, hải sản tươi như vừa vớt từ biển lên, con nào cũng to, mọng nước, ăn vào là đã cái nư. Cô nàng ví, ăn hải sản ở đây giống như trúng số độc đắc, vừa ngon, vừa nhiều, mà giá rẻ như đi chợ. Bim kể thêm, không khí nhà hàng rất nhộn nhịp, với các bàn đầy du khách và người địa phương, ai cũng cười nói rôm rả, tạo nên một vibe giống như đang dự tiệc ở một làng chài ven biển. Cô nàng còn ấn tượng với cách nhân viên nhà hàng nhiệt tình hướng dẫn, gợi ý món ăn và thậm chí giải thích cách chế biến để phù hợp với khẩu vị người Thái. Bim bảo, chính sự tươi ngon và giá cả hạt rẻ của hải sản Đà Nẵng là một trong những lý do khiến người Thái mê mẩn Việt Nam. Trà chanh và đồ ăn vặt, lạ miệng, giá siêu mềm. Ngoài bánh mì và hải sản, nhóm Bim còn thử một loạt đồ ăn vặt và nước uống trên đường phố Đà Nẵng. Đầu tiên là trà chanh, giá chỉ 20 baht, khoảng 15.000 Việt Nam đồng. Bim mô tả trà chanh tươi mát, không quá chua, có chút ngọt nhẹ, giống như uống trà đào nhưng ít đường hơn, khiến cả nhóm uống xong cảm giác healthy như vừa đi spa xong. Cô nàng nhận xét, đồ uống ở Việt Nam thường ít ngọt so với khẩu vị người Thái, nên uống không lo tăng cân, khác hẳn những ly trà sữa ngọt lịm ở Bangkok. Tiếp theo, nhóm thử một món ăn vặt, có thể là bánh tráng nướng hoặc bánh xèo, với nhân tôm, hàu, hành phi và trứng cút, giá chỉ 50.000 đồng, khoảng 37.000 Việt Nam đồng. Bim bảo, món này giòn tan, thơm lừng, với vị béo của trứng cút, vị mặn của tôm và vị thơm của hành phi. Nhưng cô không chắc nhân là tôm hay hàu, giống như ăn một món lạ lần đầu mà không biết gọi tên.
Cô nàng ví, món này giống như ăn snack nhưng phiên bản Việt Nam, vừa ngon vừa lạ, ăn xong là muốn mua thêm chục cái. Cô nàng nhận xét, chính sự đa dạng và giá rẻ của đồ ăn vặt ở Đà Nẵng là một điểm cộng lớn, khiến người Thái cảm thấy đáng đồng tiền bát gạo khi du lịch Việt Nam. Đi thuyền sông, chill như phim tình cảm Hàn Quốc. Sau khi chèo thuyền thúng, nhóm BIM tiếp tục trải nghiệm đi thuyền trên sông vào buổi chiều. Giá vé ban đầu là 300.000 đồng, nhưng nhóm thương lượng còn 100.000 đồng một người. Thuyền hơi đông, không gian chật một chút, nhưng BIM bảo ngồi trên thuyền ngắm sông nước, thả hoa đăng, cảm giác chill như đang trong một bộ phim tình cảm Hàn Quốc. Cô nàng kể, cả nhóm mệt vì đi bộ cả ngày, nên ngồi thuyền giống như sạc pin, thoải mái như nằm dài trên sofa ở nhà. BIM mô tả, hoa đăng lung linh trên mặt nước, kết hợp với ánh hoàng hôn, tạo nên một khung cảnh đẹp như tranh, khiến cả nhóm cứ ngồi ngẩn ngơ, quên cả thời gian. Cô nàng ví, ngồi thuyền ở đây giống như lạc vào một cảnh phim lãng mạn, chỉ thiếu nam chính nữa là đủ bộ. BIM bảo, hoạt động này tuy đơn giản nhưng lại là một điểm nhấn, vì ở Thái Lan hiếm có nơi nào vừa rẻ vừa mang lại cảm giác thư giãn như vậy. Người dân Đà Nẵng, thân thiện như bạn thân lâu năm. BIM dành nhiều lời khen cho người dân Đà Nẵng, một trong những lý do chính khiến người Thái mê Việt Nam. Cô nàng kể, người dân ở đây thân thiện, luôn cười tươi, sẵn sàng giúp đỡ du khách, giống như bạn thân lâu năm gặp lại sau bao ngày xa cách. Một số người biết nói tiếng Thái, còn không thì dùng Google Translate, giao tiếp vui vẻ như đang chơi trò đoán chữ. Có ông chú chèo thuyền thúng còn dừng lại bắt cua gầm tím cho nhóm xem, rồi kể chuyện về rừng dừa với giọng điệu hóm hình, khiến cả nhóm cười nghiêng ngả. BIM bảo, người Thái đến Đà Nẵng nhiều, nên người dân địa phương đã quen với du khách Thái, thậm chí học vài câu tiếng Thái để giao tiếp, như xin chào hay cảm ơn. Tổng kết chi phí, sống sang mà không cháy túi. Cuối ngày, BIM ngồi tính lại chi phí, và con số khiến cô nàng câm lặng vì bất ngờ, chỗ ở, 500.000 Việt Nam đồng một người một đêm cho căn hộ sang chảnh Louis Apartment. Bánh mì, 75.000 Việt Nam đồng cho một ổ đầy ụ nhân. Hải sản, 450.000 Việt Nam đồng một người cho một bữa tiệc hoành tráng. Nước rửa, 40.000 Việt Nam đồng. Trà chanh, 15.000 Việt Nam đồng. Đồ ăn vặt, 37.000 Việt Nam đồng. Thuyền thúng, 110.000 Việt Nam đồng. Tổng cộng, cả nhóm chỉ tiêu khoảng 1,3 đến 1,5 triệu Việt Nam đồng một người, 1.800 đến 2.000 baht cho một ngày sống xa xỉ ở Đà Nẵng. BIM bảo, nếu không ăn hải sản đắt đỏ, cả ngày chỉ tốn tầm 1 triệu Việt Nam đồng, rẻ hơn cả đi ăn buffet ở một quán bình dân tại Bangkok. Với ngân sách 6 triệu đồng cho 4 ngày, nhóm vẫn còn dư tiền để tiếp tục quẩy ở những điểm đến khác. BIM kể, cô không thể tin được rằng với số tiền này, cả nhóm được ở căn hộ sang trọng, ăn hải sản tươi ngon và trải nghiệm những hoạt động độc đáo như chèo thuyền thúng, trong khi ở Bangkok, 10.000 baht có khi chỉ đủ đi chơi 1 đến 2 ngày. Cô nàng ví, ở Đà Nẵng, 6 triệu đồng giống như một chiếc đũa thần, biến bạn thành tỷ phú trong chớp mắt. Các bạn thân mến, sau một ngày tung hoành ở Đà Nẵng, BIM nhận ra lý do tại sao người Thái bỏ Bangkok để sang Việt Nam, giá rẻ, chất lượng cao và sự thân thiện hiếm có. Từ chỗ ở sang chảnh như khách sạn 5 sao với giá chỉ bằng ly trà sữa, đến hải sản tươi ngon to đùng với giá hạt rẻ, và những hoạt động độc đáo như chèo thuyền thúng ở làng dừa Cẩm Thanh, tất cả đều khiến cô nàng phải thốt lên rằng Đà Nẵng là thiên đường giá rẻ mà người Thái không thể bỏ qua. BIM kể, ở Bangkok, với 10.000 baht, có khi chỉ đủ đi chơi 1-2 ngày, ăn vài bữa ngon, còn ở Đà Nẵng, cả nhóm được sống như vua chúa suốt 4 ngày mà vẫn dư tiền. Cô nàng còn ấn tượng với sự hiếu khách của người dân Đà Nẵng, từ ông chú chèo thuyền thúng, anh bán bánh mì, đến nhân viên nhà hàng hải sản, ai cũng cười tươi, sẵn sàng giúp đỡ, khiến cả nhóm cảm thấy như đang ở nhà. BIM bảo, chính sự kết hợp giữa cảnh đẹp, đồ ăn ngon, giá rẻ và con người thân thiện đã làm nên sức hút của Đà Nẵng, khiến người Thái không thể cưỡng lại. Video kết thúc với lời kêu gọi đầy hào hứng, hãy rủ bạn bè, gia đình đến Đà Nẵng ngay. Ở đây, bạn sẽ tìm thấy mọi thứ, cảnh đẹp như mơ, đồ ăn ngon quên lối về và con người thân thiện như bạn thân lâu năm. Nếu thấy thích, nhớ like, share và comment để kể mình nghe bạn ấn tượng nhất với phần nào của chuyến đi BIM nhé. Hẹn gặp lại ở video sau. Bye bye!